say. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for it had been fine. We got back on your chung day. You ain't ước muốn bây giờ ngày đây rồi. Dù chót trái đất có vỡ đôi, hết đi lòng dối bời để anh được thấy em luôn mỉm cười. Và hãy luôn siết chặt tay nhé, mọi khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be here waiting. I'm waiting to make that vow that I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ quá mau, anh sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. 'Cause I love you, love you. I'll be by your side.自己才美丽，
风吹花落泪如雨，因为不想分离，因为刚好遇见你，留下十年的期许。如果再相遇，我想我会记得你，因为我刚好遇见你，留下足迹才美丽。风吹花落泪如雨，因为不想分离，因为刚好遇见你，留下十年的期许。如果再相遇，我想我会记得。
着鲜花，美丽的像童话。想起那年初夏，我为你牵挂，在一起就犯傻，丘比特轻轻飞过月光下，潘多拉她听到了回答，礼堂钟声在敲打幸福的密码。Oh my love， 咱们结婚吧，好想和你拥有一个家，这一生最美的梦啊，有你陪伴我同闯天涯。Oh my love， 咱们结婚吧，我会用一生去爱你的，我愿把一切都放下，给你幸福的家。洁白的婚纱，手捧着鲜花，美丽的像童话。想起那年初夏，我为你牵挂，在一起就犯傻，丘比特轻轻飞过月光下，潘多拉她听到了回答，礼堂钟声在敲打幸福的密码。只要能让我做你的男朋友就好，没什么大不了，我什么都不要，其实我除了恩赐负责恩说还可靠。要绿山清水带你约会，当雅月美我们体会爱情的滋味，原来这样美，让真诚伴随我们永远这样一起飞。第一次遇见了你，总感觉特别熟悉，云发出爱的声音，我想全部是问题，等待生命充满了意义。 Oh baby， 就是你，我愿从此形影不离。
跟你在一起逛街总会感到骄傲，没什么烦恼，生活压力都忘了，我会出现在每分每秒，值得你需要，是幸福迟来的预兆，手牵手的奔跑，你依在我怀抱，我似乎有点老，想盖座城堡，然后陪你到老，一朵鲜花，一杯红茶，随意飘摇，绿色清水带你约会，浪呀越美，我们体会爱情的滋味，原来这样美，让层层攀升，我们永远这样一起飞。一次遇见了你，总感觉特别熟悉，云发出爱的声音，我想全部是问题，等待总让人着急，生命充满了你 Oh baby 就是你，我愿从此吸引不离。Hôm nay tôi đại diện nhà trai, nhà trước cũng xin chào tất cả người trong gia đình. Với anh là đại diện nhà gái, xin được cấp phép nhập gia để cho chúng tôi được làm lễ. Được danh hành ra được. Khi ốm thì mình cũng nghĩ quá gì đâu lo vậy. Tôi cũng muốn vậy luôn. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tính chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, chầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Yêu dàng ngựa ôm anh không muốn em về dinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó lo. Cái ngày mà bên đàn trai chúng tôi cũng được phép sự đồng ý của bên nhà gái qua trình cái lễ, trước mắt thì để cho được cái phần thân mật giờ mình trao đổi nhau cho nó dễ thì tôi xin giới thiệu, đây là ba của chú rể, bên kia là thím út của chú rể mà ở xanh đó. Cái câu đó là mợ và cậu mợ đó, cậu ba gì, bà của cô dâu, bà của cô dâu. Đây là hai bà cô. Đây là bà cô của cô dâu. Bà cô của cô dâu luôn. Còn đây là bà xã tôi. Mợ. Bác. Bác. Bác hai, bác hai. Ở đây là từ cô. Cô dượng của cô dâu. Tôi là bác ruột cô dâu. Thì ở bên nhà trai chúng tôi hôm nay thì cũng được sự đồng ý của bên nhà gái, cũng tổ chức một cái lễ để mà qua đây xin phép bên nhà gái được tổ chức cái lễ thành hôn cho hai cháu. Thì bên nhà trai chúng tôi có đem qua gồm có 6 cái mâm. Mâm quả. Trước nhất là một cái trầu cao, cái là mâm rượu, hai mâm bánh và hai mâm trái cây. Để là trước là cũng ra mắt gia tiên. Cái thứ hai là cũng để xin phép tổ chức cho hai cháu. Thì quan xính lễ ở đây thì chúng tôi chỉ gửi cho bên cái miếng vải cháu. Anh lấy cái miếng vải đỏ cho thấy cái kia. Rồi, đưa qua đây, đưa đây, đưa miếng đây. Rồi, banh cái đó ra. Dở ngọt ra. Cháy rồi, bên đây rồi, dở rồi.
đó, phải trình ra ha. Rồi bây giờ thì bên đàn trai chúng tôi có gửi cho cô dâu chút xích lễ, rồi một sợi dây chuyền, một chiếc lắc và một đôi bông, cộng thêm hai chiếc nhẫn cưới. Tiền thì bên nhà trai chúng tôi xin gửi qua là 30 triệu dùng để phụ tiếp cho bên nhà gái cái phần mà đám tiệc. Thì trước là cũng trình cho anh chị và tất cả cô bác bên nhà gái được rõ. Cái thứ hai nữa xin phép cho cháu nó ra để được cho chú rể nó đeo đeo vàng vô để cho nó tổ chức ngày cưới cho nó long trọng chút nha. Cái phần tiền này thì em nhận nhưng mà em cho lại hai đứa con em. À, cảm ơn, cảm ơn. Say ban đầu cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn. Anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành tròn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời, yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Say ban đầu cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn. Anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời, yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi.
những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biết ta. Em như anh sẵn sàng cho đường tình anh không xa lối. Ngoài đó nha. Nè. Ngoài cái tết. Mời bạn anh. Cái tết. Nhát con. Ba tư. Cái gì? Trời ơi. Cái gì? Nhọt nhá. Nghe. Chạy đi người nào cũng vậy mà. Dầu vừa lên cái nghe vậy. Lắc cái nước mỏng lên cậu uống giùm mỡ luôn đi. Mỡ luôn hả? Hả? Dù cho bao năm thay đổi nhưng lòng anh sẽ chẳng đổi thay. Nguyện tròn ở bên em mãi dẫu thế nào cũng chẳng buông tay. Trời sẽ duyên cho chúng ta thành đôi. Chừng chừ chi nữa hai đứa mình cười thôi. Sớm bước ra đường nhưng lòng mình sao chẳng vui. Ngó sang bên đường thấy em mà anh sao xuyên. Tối đến đêm về anh cứ ngẩn ngơ nhớ em. Sáng đến anh ngồi rồi cứ ngẩn ngơ nhớ em. Có phải em là thiên thần ở trên xuống đây, khiến cho tâm hồn anh giờ đang ở trên mây. Đi vội sẽ tìm đến ngay thôi. Dù gặp đôi bàn tay về nhà mình cùng chung lối. Họ hàng hai bên chúc phúc cho duyên tình ta kết thành đôi. Ngày của con gái không có gì cho chị nhỏ. Bây giờ chị có chỉ mấy món, một hai món cho con thôi để chị nhìn đi. Dù cho bao năm thay đổi nhưng lòng anh sẽ chẳng đổi thay. Nguyện tròn ở bên em mãi dẫu thế nào cũng chẳng buông tay. Trời sẽ duyên cho chúng ta thành đôi. Chừng chừ chi nữa hai đứa mình cười thôi. Đêm về anh cứ ngẩn ngơ nhớ em. Sáng đến anh ngồi rồi cứ ngẩn ngơ nhớ em. Có ai em là thiên thần ở trên xuống đây, khiến cho tâm hồn anh giờ đang ở trên mây. Chờ bước đi vui như sẽ tìm đến ngay thôi. Dù gặp đôi bàn tay về nhà mình cùng chung lối. Họ hàng hai bên chúc phúc. Cháu chăm lòng một chút. Đây cái này là của bà Út. Bà Út là như là cô của chú rể, cô của Xu con xôi. Bà gửi cho cháu, bà Út gửi cho hai cháu. Rồi cái này của bà Bảy gửi cho hai cháu. À, vợ chồng phải chung một thủy nhau ha. Rồi, cháu có cháu có giờ thì hôm nay cái lễ nó cũng đã hoàn tất. Giờ là tốt bên đàn trai cũng đã tới. À, xin phép bên nhà gái cho chúng tôi được về, đồng thời đặng cúng gia tiên bên gia đình bên đàn trai. Giờ lành hả? Mà chị về không con? Những ông bà, cô bác, chú bác, anh chị của bên nhà gái mời qua gia đình bên đàn ở nhà trai dùng một bữa cơm thân mật. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao
còn gì mà thích. Thank you.
想要和你一起快乐逍遥，庸人自扰是最可笑，恩怨皆可抛，对酒当歌功，看那云淡天高。这世间人爱多难找，烦恼一般抛，只想要和你一起快乐逍遥，庸人自扰是最可笑，恩怨皆可抛，对酒当歌功，看那云淡天高，就这样一直到老。这世间真爱多难找，烦恼一旦抛，只想要和你一起快乐逍遥，庸人自扰是最可笑，恩怨皆可抛，对酒当歌功，看那云淡天高。逍遥，庸人自扰是最可笑，恩怨皆可抛，对酒当歌功，看那云淡天高，就这样一直到老。Kính thưa bên nhà gái, hôm nay ở đây tới gia đình của chúng tôi, thì trước thì để cho hai cháu nó được ra mắt ông bà tổ tiên, thì ở đây thì cho hai cháu đứng quay mặt lại xá một cái, cho nó gọi là có cái lễ quay lại hai đứa xá bốn xá. Cái phần mà giới thiệu này thì tại vì cũng nói cho bên nhà gái biết, từ bên cái người Hoa thì người ta có cái phong tục, tại mà đi rước dâu thì có ông anh, nhưng mà bà chị muốn đi thì ở đây mình giới thiệu, đây là bà, cái gì đây, má chồng phải kêu má chồng không, hay là người Hoa kêu sao, kêu má chồng đấy ha, là má chồng của bé Nhi. Đây là cậu không, cậu của Út, thay vì cho hết rồi không? Cả Út thì nãy có rồi mà, đúng không? Chỉ có còn ba thôi. Để như vậy thì bên đàn gái cũng đã thấy cũng hiểu, mình có những gì mà ví dụ gia đình có sai sót thì mong rằng bên đàn gái bỏ qua. Rồi có ý kiến gì không? Không, như vậy là quá tốt rồi, vậy là được rồi. Bồi hồi trong lòng nhìn trước như nhìn sắp phong trung đế phát tư.低诉细雨露如若困倦，静靠弯弯小草已清泉，悠悠流泉随路转，偶遇山中转数圈，一片远远渐黄落叶，荡向清溪之中早飘远。啊，过去过去多少次心软，今天今天随着云烟渐远，听听鸟语静望雨丝飘断，悄悄的风赠我衷心祝福一串。细雨露遥若困倦，静靠弯弯小草已清泉，悠悠流泉随路转，偶遇山中转数圈，一片远远渐黄落叶，荡向清溪之中早飘远。
送你祝福永不断，轻轻的肩，寻觅无边路远，借那鸟语，路上细天温暖，白头青松，风上出山，祝福千串。送你送你祝福永不断，轻轻的肩，寻觅无边路远，借那鸟语，路上细添温暖，叮嘱清风，奉上衷心祝福千串，拜托清风，奉上衷心祝福千串。好，来送。Xin mời tất cả các bên họ nhà trai, ổ nhà gái qua đường đồ của Thiên Tân Mạch với gia đình. Như cánh chim trời tung bay với gió, gọi tên nhau dù có nơi phương xa nào, anh vẫn tin rằng tình đôi ta sẽ luôn bền lâu. Hạnh phúc là ở cạnh nhau suốt kiếp, vượt qua bao buồn lo hiểm nguy gian khó, tráng sáng giàu, chỉ cần ta có nhau suốt đời. Dù là khoảng cách có xa hay gần, lớn sông sầu thì tình anh đây nguyện mãi yêu sẽ không phụ lòng. Tình yêu đủ lớn để lo cho em, gió mưa vẫn sẽ có anh luôn ở bên cạnh, dành cả thanh xuân để yêu mình em. Yeah.
会彷徨，爱总会守在某个地方建造起围墙，心需要更坚强，不退让不绝望，有时用等待慢慢代替了感伤，需要去付出多一些互相体谅，想一起去等待着那道曙光，像风雨之中那盏烛光慢慢点亮，未来的时光有我的肩膀。完成温暖的想象，喜欢你任性时候可爱模样，好像是一石头下的阳光。你就是我心中的棉花糖，甜蜜的梦想，彼此牵起的双手，谁都不要放，去眺望在远方，细数快乐和希望，展开翅膀，我们自由飞翔。你就是我心中的棉花糖，甜蜜的梦想，有你世界都变了，就算天快亮，能不能就这样自由的去游荡，还在我们心间悄悄绽放，就是天堂。Chưa có ai đến xin mừng xui, chờ anh quá lâu rồi xuân đi thu đến hạ tàn, mà trên tay em còn thiếu một chiếc nhẫn vàng. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hai ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuân ba la, mình gắn thêm có vài bông hoa dâng trà 12 bên ba má, cho kết chặt cái tình xui gia. Đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây phận. Em 12 bên nước trong là do anh hết, tôi rèn năm sau mình kiếm thêm cuộc cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng, dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Đang tính đây, yêu em thiệt lòng anh cũng đâu có tính nhây, nhưng mà khổ nổi cái mọi thứ không mỗi cái, còn ông bà cứ hối chuyện nào có cho ẩm đây. Nên là anh cũng ráng yên tâm đi em, để chờ nào nó cũng đáng, chắc là khi đông qua hay là lúc thu sang thì mình cũng sẽ cưới, chứ không phải đàng hoàng. Lấy em về thì anh đi xin hứa đến cái chuyện nhà cửa, nó thiệt em khỏi lo, điền nấu cơm giặt đồ hay rửa chén em cứ để cho anh. Nếu như cảm thấy khó những cái chuyện cưới em mà anh còn dám làm, thì có gì trên đời anh cảm thấy khó đâu. Nói vậy thôi, giờ tôi hiền muốn chết nữa mà giữ cũng được, miễn mình phải có nhau là được rồi ní he. Anh đừng có tính quanh co, em sẽ cho anh no đòn. Ngày mai em hai ngày tốt, mình cùng dắt tay nhau lên phường. Em đã chốt xuống ba la, mình gắn thêm có vài bông hoa dân trà 12 bên ba má, cho kết chặt cái tình xuôi da. Đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây phận. Em 12 bên nước cục trong là do anh hết. Ráng năm sau mình kiếm thêm cục cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng, dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời. Em như là hoa trong rừng, nên anh hãy coi chừng, đừng có mà lưng tưng. Coi chừng tôi đó nha. Yêu em thì hãy nhớ có ba điều nhớ. Một nè, là yêu, hai là thương, ba là sẽ bên em tới già. Mà đã quyết thương nhau là tay nắm tay, yêu nhau là không có nhây nha. Phận em 12 bên nước đục trong là do anh hết. Ráng năm sau mình kết thêm cục cưng, có cháu ấm bồng ai cũng đều vui mừng, dây tơ hồng đã nói cho mình bên nhau suốt đời.
người tới ngay khi anh trắng tay. Em làm anh mất cả lý trí, đem bán luôn cả linh hồn. Giờ thể xác không còn chí khí nên muốn theo em mãi để được sinh tồn. Anh muốn nói với em một vài câu yêu, chắc chắn không thể nào phai màu em. Nếu thích không việc gì phải giấu, anh yêu em với cho em thật dài lâu. Giờ nếu thích thì cứ like, anh là thứ nhất làm gì có thành thứ hai. Vì thứ ba, thứ tư, thứ năm, sáu mấy chủ nhật không phải đi với anh thì chứ ai. Hiện dù thế nào thì em ơi chớ có lo, mưa bão nắng gắt hay là gió to, kệ anh vẫn sẽ ở bên dù mọi thứ trở nên tệ. Anh chỉ cần em. You light up my life, 我
想让你分享我们心动时分的梦想。这是一个开始，还是一种幻想？未来正在等待，不是吗？ Oh, you light up my life， 我想让你分享我们心动时分的梦想。这一个开始，还是一种幻想？未来正在等待，不是吗？未来我想和你分享。各位歡迎到華泰小樓。đầu tiên thay mặt nhà áo huyền xin gửi đến quan viên hai họ cùng toàn thể quý vị quan khách lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất.
Rồi và bạn tiếp nhận này là gì sao thì sao thì ủng hộ dùng lên quay nào để gì sao xây ai gì mình các sinh sang gì cặp hồi gì chút gì sẽ trẻ cho sanh phanh tại hiện giải trí tôi xin thời biểu âu ạ này trả lời cho tôi xác nhận bạn liền thủ hầm quyền kim thuận xâm thó hơi thiệt cày chủ sang về chỉ thuận gì chút trời trời coi quẩy sang gì hiến lộn bồ bồ tu sinh. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày 5 tháng 3 năm 2023, cũng nhằm ngày 14 tháng 2 năm Quý Mão. Nhà ngốc hê đến hành được đón tiếp lễ thành hôn của anh Nguyễn Minh Kiệt, kết duyên cùng chị Bùi Thị Trúc Nghi. Thay mặt nhà hàng kính anh chị trăm năm tình riêng mạng, bắt đầu nghĩa phương thê. Và cũng xin kính chúc tất toàn thể vị quan khách được dồi dào sức khỏe và gia đình an khang hạnh phúc. Chị giờ cảnh cài xìu sáng phát khai trận và chị giờ chị biểu là con chị Phanh hãy sát lệnh và sơn tranh diễn phúc dụng xin sáng hủy sinh ta hải thầy phù sản lạy thời về phía đại diện chủ hôn hai gia đình và đầu tiên là đại diện chủ hôn họ nhà trai xin động kính mời ông Nguyễn Phước Dũng và bà Thủy Đức Xuân là song thân của chú rể quyết định xin tấu ra mắt cùng toàn thể vị quan khách. Chị cho trẻ từ bữa lưỡi phó chị Phan Hải sáng là do xoay thanh đạo trẻ vùi con dị xin sang nhìn mặt chân xin nhập chúng thành thể thầy phù sợ lệ thời. Và phía đại diện chú hôn họ nhà gái xin động kính mặt ông Bùi Quốc Việt và Trương Thị Kim Trúc trong thân của hồi dân cũng là sự khó ra mắt cùng toàn thể vị quan khách. Xin một tràng pháo tay thật ngon nhiên đó ạ. Cô các bạn thấy con cặp lòng mà cặp lòng dùng đây phát lời nghiệp thì cậu ấy thì cho yên đi chấn xét lời phương diện cho mai chùi hẳn cung chùi mày lại kẻ tươi sân sạch nhạc thôi sẽ diễn mình cách xin sáng vì chỉ chốt gì sửa trẻ thầy phù sản lấy thời. Thưa quý vị, trong giây phút căn quan trọng đại này xin nói gì hãy trên một tràng pháo tay thật nồng nhiên để đón chào đến hình ảnh đẹp nhất hạnh phúc nhất của tiệc tối ngày hôm nay. Cứ để anh Minh Kiệt cùng với đây chị chúc ngay tiến lên lễ đài hạnh phúc. Thì như sân khấu và đại diện chủ môn hay linh của giáo dục xin phép được ra mắt cùng toàn thể vị quan khách. Câu hỏi của bạn, các nhà sĩ sân phân, quý thái huyện thường xâm, bánh hạt thầy cùng ngọ, quốc lộ buồn thủy phân. Và việc sân phân ca trẻ của tất cả câu ấy trời pha mòn chi chung, các chế phủ quay xì ca, lời bóc tạm chạy chê như cười. Chống miệng khoai bọt, dì dấu chi vua bánh cháu tùn, cái câu ấy to to gì là to to pha mạng. Tôi xin tập biểu số phân các trận trước câu ấy sách thấy gì không sắp sợi xì xì. Kính thưa quý vị, hôn nhân là sự kết hợp giữa hai trái tim, hai tâm hồn và hai cuộc sống. Hôn nhân cũng là điều minh chứng cho tình yêu, sự chân thành và trong sáng nhất từ sự chấp thuận của chủ hôn hai gia đình. Ai hỏi chúng tôi đã tổ chức lễ thành hôn đang thực tại Tư Gia. Và giờ đây với sự hiện diện của vị sẽ tăng thêm niềm long trọng và diễn phúc nhất cho hai gia đình của chúng tôi. Trong lúc chiêu đãi có điều chi thiếu sót, mong quý vị vui lòng bỏ qua cho. Và một lần nữa đại diện chủ hôn gia đình của gia chú rể kính chúc quý khách được vạn sự như ý cùng gia đình làm ăn phát tài. Sẽ tôi xác nhận hàng sẽ phù hóa hạnh phúc hóa phát trọng. Và cô dâu chú rể khôi đuổi trong mắt mình ngày hạnh phúc.沉醉相爱时候，丝丝恋意在流，从人群寻觅到你，梦和人生一一拥有，让浪漫做前奏，将温馨延续，
心情从双手渗透，愿你永远幸福。也许热爱早注定，只想爱到白头，有缘还昨天预定，要终生朝夕相守。良辰为了一个梦，爱心化作热流，世上幸福都给你，情在我心内透。沉醉相爱时候，丝丝暖意在流，从人群寻觅到你，梦和人生一一拥有，让浪漫做前奏。各位观众，不第二声，此第四，第四十秒，双方跟奖以及爱华泥酒楼，好多谢各位今晚嘅光临，平均礼有个愉快晚宴，多谢各位。Cộng lượng nữa đại diện chủ hôn hoa đình cùng với nhà hàng ở Huế. Cảm ơn quý vị đã có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Chúc quý vị có một đêm thật vui và dùng thật ngon miệng. Xin thành cảm ơn. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3 vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok, cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 yo, mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu.
sống trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về tròn tình phu thê. Người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Du quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Thank you.
mưa gió thế nào làm nơi đây giống bão, thì em cũng chẳng ngại ngần để ôm lấy anh vào lòng. Lời hẹn ước chân thành hiện lên trong ánh mắt, chẳng ai thay thế được người chỉ muốn yêu anh trọn đời. Rồi một mai về sau khi chúng ta già đi, tình đôi ta em ước sẽ mãi nguyên vẹn. Đôi mắt thêm mờ dần, đầu bạc theo tháng năm, làn da nhăn nhẻo ta vẫn bên nhau. Và rồi đến một khi chân cũng không bước nổi đi, nguyện sẽ yêu anh đến khoảnh khắc cuối cùng. Mỗi sáng mỗi buổi chiều ngồi run run xác nhau, bài tình ca em sẽ hát cho anh nghe.